Chào cô bác anh chị em và các bạn, đây là một món bánh đường phố với nguyên liệu đơn giản, đó là bột mì, hành lá, đường muối và ớt. Cách làm đơn giản, dễ dàng, không cần chạm tay vô bột. Cô bác anh chị em và các bạn quan tâm bánh này thì mình sẽ cùng làm nha. Bánh có thể để ăn sáng, trưa, chiều, tối đều ngon. Bây giờ mình cùng bắt đầu. Bánh xốp ngon. Món này đơn giản lắm, nguyên liệu mình có là bột mì đa dụng, tức là bột mì số 11, all purpose flour, ở Úc là plain flour, ở Đức là 405, ở Pháp là 45, bay màu hết trơn. Men làm bánh mì tức là yeast, men instant tức là men nhanh hoặc là men active đều được. Muối nè, đường, nước, 1 muỗng cà phê đường, 1 cup và 1/4 cup nước ấm. Nước này có nhiệt độ khoảng 30 cho đến 38 độ C là tối đa. Anh chị em và các bạn đừng làm nóng quá đó thì men chết, còn lạnh quá thì bánh lâu nổi. 1 muỗng cà phê hơi vuông men, bởi vì mùa lạnh, còn mùa nóng thì mình lấy 1 muỗng cà phê gạt ngang, khoảng 3,5 gram. Mình quậy. Nếu không có cân thì anh chị em và các bạn lấy 2 cup và 1/4 cup, tức là 350 gram. 5 gram muối, tức là 2/3 muỗng cà phê. Mình trộn lại. Sau đó mình cho vô và trộn lại cho đến khi nào mình nhìn thấy không còn bột khô nữa. Sau đó mình đậy kính lại rồi kiếm cái chỗ nào ấm ấm, mình ủ trong vòng khoảng 45 cho đến 1 tiếng. Ở những nơi khí hậu nóng thì anh chị em và các bạn ủ ngắn thời gian lại, miễn sao là chút nữa mình thấy nó nở gấp đôi. Ủ lâu quá thì bánh nó sẽ có mùi chua, còn ủ chưa đủ giờ thì bánh không nổi. Sau khi đủ giờ, anh chị em và các bạn nhìn thấy nó nổi bong bóng vậy nè. Mình cắt hành nhỏ nhỏ. Ớt thì tùy thích. Sau đó mình cho hết vô luôn. Rồi mình sẽ trộn lại cho nó hết cái bọt khí. Anh chị em và các bạn nhìn thấy nè, kéo sợi luôn đó. Mà nhớ trộn cho thiệt đều luôn, trộn kỹ. Và mình sẽ chiên không cần nhiều dầu, chỉ cho 1 muỗng canh thôi. Cho 1 muỗng canh dầu ăn 15 ml. Cái muỗng mình sẽ cho dầu bên dưới này để chút mình vàng không có dính muỗng. Sau đó mình múc bột, và tùy theo anh chị em và các bạn thích làm cái bánh lớn hay nhỏ thì mình sẽ múc ít hay nhiều bột nha. Anh chị em và các bạn cho bột vô nè, dàn ra, cho mỏng. Càng mỏng thì nó càng nhanh chín. Chờ cho nó hơi bắt đầu vàng vàng á, mình lật lại, đừng để lâu quá chút nó phồng cái cho nên nó không có đều. Rồi cho mặt dưới vàng mình lật lại luôn. Bếp chính số mình để số 7. Do cái chảo của mình dày, còn chảo mỏng anh chị em và các bạn canh lửa để lửa nhỏ vừa phải để cho bánh chín bên trong. Mình để đứng lên vậy, cho lên giấy thấm dầu cho nó không có hút dầu. Bánh có vị hơi mặn mặn, hơi ngọt ngọt, thơm hành, hơi cay cay của ớt.
Và cứ như vậy mình sẽ chiên cho hết. Và để cho nhanh á, thì chiều anh chị em và các bạn trộn bột xong cái mình cho vào trong tủ lạnh. Mình để sáng sớm lấy ra để cho bột nó hết lạnh. Và sau đó chiên là có nhanh một bữa ăn sáng cho gia đình. Cô bác anh chị em và các bạn làm xong nhớ kể cho Bình Khuyên nghe bằng cách bình luận bên dưới. Chúc nhà nhà ăn ngon. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Có thể ăn nóng, ăn nguội đều ngon.